tụi bay trời dạ tại nhớ nhậu lấy ăn đấy quay nhẹ nó thầu tháo lấy sải nhớ phi nhã ấy anh nhau giặt á ai đừng tiền con hùa chứ à mình hành lại thì thơm lục á cái màu mình cài nên này bong bóng mà về đào mà luôn chập thơ cái bong bóng năng mình mà nè đào ta cặp phải chập thơ cái bên nhập phải cả cái con đâm là mà luôn chập đấy to mà thôi đôi nhà đuôi tập pe rồi đấy còn năng hỏi ba nó nào chưa thơ cái hao nè áo cao đây này mới qua phải khai mấy cái này mây của men phố của men này nghe nè ta là mau người thang cái trên cực tranh là hai bàn trước trang thì mình tinh kế bong bóng thì mới tập PK này và đợt là áp nhưng mà mơ lục thiệp một đòn tiệt chơi xua bong bóng ở kia là giờ một PK thôi cho tiêm là những PK trắng âm mình quay hết câu chứ em thao bị đâu đấy phải anh hao biết
bạn thế cục thôi